Có một điều rất thú vị mỗi dịp Tết đến. Miền Bắc nhắc đến Tết là nhắc đến bánh chưng, còn miền Nam nói đến Tết là nói đến bánh tét. Cùng là gạo nếp, đậu xanh, thịt mỡ, cùng gói trong lá, cùng đặt trang trọng lên mâm cúng tổ tiên. Nhưng hai miền lại chọn hai hình dáng khác nhau, hai cái tên khác nhau, thậm chí hai cách cảm nhận Tết cũng khác nhau. Tại sao lại như vậy? Trước hết hãy nói về bánh chưng. Sử tích bánh chưng kể rằng vào đời Hùng Vương, nhà vua muốn truyền ngôi nên yêu cầu các hoàng tử tìm lễ vật ý nghĩa dâng cúng tổ tiên. Các hoàng tử đua nhau tìm của ngon vật lạ, riêng Lang Liêu, người con nghèo nhất, chỉ dùng gạo nếp làm hai thứ bánh. Bánh chưng hình vuông tượng trưng cho đất, bánh dày hình tròn tượng trưng cho trời. Lang Liêu giải thích, trong trời đất không gì quý bằng hạt gạo nuôi sống con người. Bánh chưng, bánh dày chính là tinh hoa của nghề nông và lòng biết ơn tổ tiên. Vua Hùng cảm động cho rằng lễ vật ấy giản dị mà sâu sắc nên truyền ngôi cho Lang Liêu. Từ đó bánh chưng trở thành món ăn không thể thiếu mỗi dịp Tết đến xuân về, tượng trưng cho đất trời cội nguồn và sự sum họp của người Việt. Bánh chưng được sinh ra ở vùng đồng bằng châu thổ sông Hồng, nơi người Việt cổ bám đất hàng nghìn năm, sống nhờ cây lúa, quây quần theo làng, theo họ, theo đủ thứ lễ nghi chặt chẽ. Ở một cuộc sống như vậy, Tết là nghi lễ lớn nhất trong năm, lúc con người quay về với tổ tiên, với trời đất, với gốc rễ của chính mình. Hình vuông tượng trưng cho đất, lớp lá bọc bên ngoài cho một thế giới khép kín, còn bên trong là hạt nếp, thứ tinh hoa nhất của nền nông nghiệp lúa nước. Gói bánh chưng là gói cả một câu chuyện, chuyện nguồn gốc tổ tiên, chuyện con cháu biết mình từ đâu mà ra. Đây là món ăn để đặt lên bàn thờ, để kể lại cho đời sau, chứ không phải chỉ để bày ra mâm và ăn trong dịp Tết. Còn miền Nam thì khác hẳn, đây là vùng đất rất trẻ trong hành trình của người Việt. Phải tới thế kỷ thứ 17, dòng người từ Bắc vào Trung mới dần dần xuôi xuống khai hoang mở đất. Họ mang theo tinh thần Tết, cảm giác sum họp đầu năm, chứ không thể mang nguyên từng nghi thức, từng khuôn mẫu của quê cũ vào một vùng đất hoàn toàn khác. Đất đai khác, sông nước khác, khí hậu khác, cộng đồng cư dân cũng khác, thì Tết buộc phải thay đổi để tồn tại và phù hợp với đời sống mới. Ở miền Bắc, Tết thường rơi vào lúc lạnh nhất trong năm, trời rét, rau xanh khan hiếm, thực phẩm tươi không có nhiều, nên người ta cần một món ăn no lâu, giàu năng lượng và để được dài ngày. Bánh chưng sinh ra để giải bài toán đó. Gạo nếp cho tinh bột, thịt mỡ cho năng lượng, đậu xanh cũng bổ sung thêm. Gói kín trong lá, luộc kỹ rất lâu để cả tuần vẫn ăn được. Với người miền Bắc xưa, bánh chưng không chỉ là món ăn Tết mà còn là một thứ dự trữ cho những ngày đầu năm rét mướt. Miền Nam thì hoàn toàn khác, không có mùa đông, không có rét, cũng không có giai đoạn thiếu rau trầm trọng. Cá tôm, trái cây, rau xanh quanh năm muốn ăn là có. Ở cuộc sống như vậy, một món ăn nhiều mỡ, gói kín, để lâu ngày như bánh chưng không còn là nhu cầu thiết yếu. Ăn vài bữa là thấy ngấy, thấy nặng bụng, và nhất là trong cái nắng ấm, oi ả, đặc trưng của miền Nam thì nó không thoải mái. Ẩm thực lúc nào cũng phản ánh rất thật môi trường sống và địa lý. Không phải người miền Nam không quý bánh chưng, mà đơn giản họ không cần bánh chưng để qua những ngày Tết như vậy. Khi điều kiện tự nhiên khác đi, món ăn trung tâm của ngày Tết cũng buộc phải thay đổi theo. Miền Nam không có bánh chưng, mà miền Nam có một thứ bánh khác gọi là bánh tét. Bánh tét có thể nói đơn giản là anh em ruột của bánh chưng. Dùng chung gần như toàn bộ nguyên liệu và cách nấu, chỉ khác ở hình dáng và cách gói. Nếu bánh chưng vuông vức, gói bằng lá dong, thì bánh tét có hình trụ dài, gói bằng lá chuối, thứ lá phổ biến và dễ kiếm ở miền Trung và miền Nam. Bánh tét được làm từ gạo nếp, đậu xanh, thịt lợn, nấu bằng cách luộc hàng giờ liền, giống hệt với bánh chưng. Trong đời sống Tết, vai trò của bánh tét ở miền Nam không khác gì bánh chưng ở miền Bắc, đặt lên bàn thờ, ăn trong mấy ngày đầu năm, chia cho người thân, biếu hàng xóm. Ngoài Tết, người ta vẫn làm và bán bánh tét quanh năm, nhất là những loại bánh tét ngọt. Nhiều người cho rằng bánh tét là phiên bản miền Nam của bánh chưng, xuất hiện muộn hơn. Nhưng các nhà nghiên cứu văn hóa, trong đó có giáo sư Trần Quốc Vượng, lại đưa ra một góc nhìn thú vị. Bánh chưng cổ nguyên thủy có thể không vuông mà là dạng tròn hoặc dài, gần với bánh tét ngày nay. Theo cách nhìn này, bánh tét không hẳn là bản sao của bánh chưng, mà có thể là dấu vết còn sót lại của một dạng bánh cổ hơn, tồn tại trước khi tư duy đất vuông trời tròn được chuẩn hóa trong văn hóa Bắc Bộ. Khi văn hóa làng xã và nghi lễ ở miền Bắc ngày càng chặt chẽ, bánh chưng được định hình thành hình vuông mang tính biểu tượng, còn ở vùng khác, hình trụ dài của bánh tét vẫn được giữ lại vì tiện và thực tế. Ngoài ra, trong quá trình người Việt tiến xuống phương Nam, bánh tét còn chịu ảnh hưởng của giao lưu văn hóa Việt Chăm. Có giả thiết cho rằng hình trụ dài của bánh tét là sự hình tượng yếu tố Linga trong tín ngưỡng Chăm, tức là biểu tượng cái kia của nam giới cho dễ hình dung, gắn với sự sinh sôi nảy nở, rất phù hợp với tinh thần Tết và nông nghiệp. Bên cạnh những cách lý giải mang tính học thuật, trong dân gian có lưu truyền một câu chuyện rất giàu cảm xúc gắn bánh tét với vua Quang Trung trong chiến dịch đánh quân Thanh mùa xuân năm 1789. Đây là câu chuyện không chắc chắn đúng hoàn toàn về mặt sử liệu, nhưng lại rất đúng với tinh thần văn hóa Việt nên được truyền miệng suốt nhiều đời.
Chuyện kể rằng trong những ngoài quân Tây Sơn thần tốc tiến ra Bắc, có lúc quân lính được nghỉ ngơi, ăn Tết dọc đường hành quân. Trong số đó có những người lính mang theo một đòn bánh dài làm từ gạo nếp và đậu xanh do người vợ ở quê nhà tự tay gói gửi cho chồng. Anh này đem bánh dâng cho vua Quang Trung ăn thử thấy bánh ngon lạ miệng, liền hỏi nguồn gốc. Khi nghe người lính kể lại câu chuyện về vợ Tần Tảo ở quê gói bánh gửi chồng đi đánh giặc, mỗi lần ăn bánh lại thêm nhớ nhà nhớ vợ, vua rất cảm động. Có dị bản thì kể rằng người lính ấy vốn hay đau bụng vì hành quân vất vả, ăn uống thất thường, nhưng mỗi lần ăn chiếc bánh này thì lại thấy dễ chịu hơn. Nghe xong vua cho rằng đây là món bánh vừa no, vừa tiện mang theo, lại chan chứa tình nghĩa, rất hợp để dùng trong dịp Tết của quân sĩ. Vua bèn cho phép, hoặc theo cách nói dân gian là ra lệnh để quân lính gói loại bánh này ăn Tết, gọi là bánh Tết. Lâu ngày, cách đọc lệch trong dân gian biến thành bánh tét như ngày nay. Dĩ nhiên, những câu chuyện này mang đậm màu sắc huyền thoại, giống nhiều truyền thuyết ẩm thực khác của người Việt. Nhưng điều quan trọng không nằm ở việc nó đúng hay sai tuyệt đối, mà ở chỗ người Việt đã chọn cách gắn bánh tét với chiến tranh giữ nước, với nghĩa vợ chồng, với tình quân dân, chứ không chỉ coi đó là một món ăn bình thường. Điều đó cho thấy bánh tét không phải là thứ xuất hiện ngẫu nhiên mà đã ăn sâu vào ký ức văn hóa, với những thời khắc lịch sử của dân tộc và với cảm xúc rất đời của con người Việt Nam từ rất sớm. Vì sao bánh tét có hình trụ dài? Hình dạng bánh tét không phải là để cho khác với bánh chưng mà xuất phát từ đời sống thực tế. Một lần nữa lại là rất Nam Bộ. Đòn bánh tét dài dễ gói bằng lá chuối, dễ buộc, dễ xếp vào nồi lớn, đặc biệt phù hợp với các gia đình đông người. Khi ăn chỉ cần tét từng khoanh, chia đều cho nhiều người, không cần bóc gì phức tạp mà bảo quản sau đó thì cũng tiện. Chính động tác tét, tức là cắt bánh thành khoanh, cũng có thể là nguồn gốc tên gọi loại bánh này. Một cách hiểu khác cho rằng bánh thường được gói vào dịp Tết nên gọi là bánh Tết, lâu ngày đẹp chệch thành bánh tét. Cả hai cách giải thích đều rất dân gian và đều phản ánh đúng tinh thần Nam Bộ. Tên gọi gắn với hành động và sinh hoạt, không mang nặng tính biểu tượng hay triết học gì cả. Bánh tét không phải là bản sao miền Nam của bánh chưng, càng không phải là món ăn kém giá trị hơn. Nó là một nhánh phát triển song song, phản ánh môi trường sống, lịch sử khai phá và tinh thần phóng khoáng của người miền Nam, người miền Trung nữa. Nếu bánh chưng kể lại câu chuyện về cội nguồn dân tộc, về trật tự, thì bánh tét kể câu chuyện về sự thích nghi, mở đất và sự linh hoạt của người Việt. Cũng là bánh vào dịp Tết, nhưng mỗi loại mang trong mình một cách nhìn khác nhau về cuộc sống, và chính điều đó làm Tết Việt trở nên phong phú, không bị đóng khung trong một hình dáng duy nhất. Và một điều quan trọng cần làm rõ, miền Nam không hề cấm hay tránh bánh chưng. Rất nhiều gia đình miền Nam, nhất là gia đình gốc Bắc, vẫn gói bánh chưng đều đặn mỗi dịp Tết. Bánh chưng vẫn xuất hiện trên mâm cỗ, trong siêu thị và trong chợ Tết. Nhưng khác biệt nằm ở chỗ, bánh chưng không phải là điều kiện bắt buộc để Tết được coi là đủ. Ở miền Bắc, nhiều người vẫn có cảm giác không có bánh chưng là không có Tết. Ở miền Nam thì không có cảm giác đó, có bánh tét là xong. Có khi chỉ cần thêm nồi thịt kho, dưa giá, mâm trái cây là Tết đã đủ đầy. Không có bên nào đúng hay là sâu sắc hơn, chỉ có điều kiện sống khác nhau, lịch sử khác nhau thì văn hóa Tết cũng khác biệt. Và chính sự khác biệt đó mới làm nên bản đồ văn hóa phong phú của dân tộc Việt Nam chúng ta. Hy vọng bạn thích câu chuyện này, và nếu thế hãy nhấn nút đăng ký kênh để ủng hộ ekip sản xuất. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.